Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm tiếp tục chia sẻ thêm một công thức bánh cho mùa Giáng sinh sắp tới. Chiếc bánh này nó có tên là Pavlova. Thì bánh này mình dùng cái lòng trắng trứng, mình đánh bông lên dưới đường, mình làm cốt bánh và mình làm thêm cái kem chanh chua chua ngọt ngọt, giúp cho cái bánh ăn nó đỡ ngán hơn đó. Và khi trang trí thì nhìn rất là đẹp. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm chiếc bánh Pavlova này với Diễm nha. Mình sẽ đi làm cái cốt bánh trước. Thì Diễm có cái tờ giấy nướng bánh nha. Và Diễm dùng một cái vòng tròn, mình dùng vòng tròn là cũng được. Thì ở đây Diễm có một cái khuôn, cái đường kính của nó là 26 cm. Mình sẽ vẽ hai cái vòng tròn, một cái vòng tròn lớn và một cái vòng tròn nhỏ. Thì vòng tròn nhỏ đó Diễm sẽ dùng cái khuôn có cái đường kính là 20 cm. Hoặc là nếu mà mình không muốn làm thành cái vòng giống như cái vòng hoa mà người ta hay treo lên cửa lúc Giáng sinh đó, mình có thể làm một cái bánh tròn không cũng rất là ngon. Sau khi vẽ xong hình rồi á, mình để qua một bên và bây giờ mình đi làm nóng lò. Thì Diễm bật lò hai lửa trên và dưới, nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F. Rồi bây giờ mình đi đánh cái phần lòng trắng trứng nha. Diễm có 4 cái lòng trắng trứng gà, trứng này thì nó hơi nhỏ nên Diễm cân được 4 cái lòng trắng là 145g. Diễm cho vào 1/5 muỗng cà phê muối. Và mình sẽ đánh ở cái tốc độ trung bình. Thì cái máy đánh trứng của Diễm nó có 5 số đó, Diễm sẽ đánh ở số 3 cho tất cả cái quá trình mình đánh luôn nha. Sau khi mà cái bọt lòng trắng nó đã bong lên như vậy thì bắt đầu mình cho đường. Thì lượng đường Diễm có lưu ý tí xíu là nó sẽ dao động từ 200 cho tới 250g, tức là ít nhất là 200g nha. Tại vì cái lòng trắng trứng á, mình mà muốn cho nó nướng lên nó đông cứng và nó xốp, nó giòn á, thì cái lượng đường nó phải nhiều. Thì 250g Diễm thấy nó quá ngọt đi, thì Diễm ở đây Diễm sử dụng 220g. Còn nếu mà mình không có thích ngọt quá đó, mình sử dụng 200g thì cái lúc mà mình nướng xong có thể nó không có được thiệt là cứng cái vỏ, nhưng mà Diễm thấy cũng rất là ngon. Sau khi cho hết đường vào từ từ đó thì mình đánh cho tới khi nào mà mình thấy đường nó tan hết và cái lòng trắng trứng của mình nó bóng và nó dẻo đó. Thì Diễm đánh 220g đường á, tổng cộng thời gian á, thì nó khoảng là 12 phút nha. Mình cũng đừng có đánh lâu quá thì sẽ làm cho cái lòng trắng của mình nó lại loãng ra. Diễm có 2 muỗng cà phê tinh bột bắp thì Diễm cân được là 5g. Mình sẽ dùng cái rây đó, mình rây đều lên và mình dùng cái cây phết bột á, mình trộn theo phương pháp phô á, nhẹ nhàng ha, cho cái tinh bột bắp này nó tan đều trong cái hỗn hợp lòng trắng trứng. Nhớ trộn nhẹ nhàng và không cần trộn nhiều á, khi nào mà mình thấy nó tan đều hết là được. Thì lúc này á, Diễm sẽ cho vô 1 muỗng cà phê đường vani. Còn nếu mà mình không có thì mình không cho cũng được. Cho đường vani thì giúp cho cái cốt bánh mình nó thơm hơn thôi. Còn cái này thì mình phải có nè. Thì ở đây là Diễm có cái chai là giấm rượu trắng. Còn nếu mà mình không có thì mình cho giấm bình thường hoặc nước cốt chanh cũng được nha. Mình cho vô 1 muỗng cà phê để giúp cho cái lòng trắng trứng của mình á, khi nướng xong ở trong nó sẽ có một cái độ dẻo và dai, và ở ngoài nó cứng, nó chắc và không có bị tanh đó. Mình trộn lên cho thật là đều với nhau là được ha. Cũng dùng cái phương pháp phô. Đó, đều như vậy. Lúc này cái lòng trắng của mình nó rất là dẻo. Sau đó mình lấy cái tờ giấy mà mình đã vẽ rồi, mình cho cái mặt vẽ xuống dưới nha. Và mình bắt đầu mình tạo thành cái hình tròn. Mình cho nó đúng ngay cái đường mình vẽ hoặc là xích vô trong tí xíu. Tại vì lúc mà mình nướng xong nó sẽ nở ra nữa. Sau khi tạo xong thành hết một cái vòng tròn rồi thì mình sẽ dùng cái cây phết bột á, mình làm cho cái mặt nó bằng phẳng để tí xíu nữa mình cho kem đồ lên nó không có bị chảy ra. Thì như Diễm nói á, mình cũng có thể làm thành nguyên một cái hình tròn thì cái bánh ở trong á, cái lòng trắng trứng nó còn mềm nhiều thì nó ngon hơn. Nhưng mà mình làm cái này cho nó giống Giáng sinh. Sau khi tạo hình xong rồi thì mình cho vào mình nướng liền. Diễm đặt ở đảnh giữa của lò nha. Và nướng cái bánh này mình nướng chính xác là 60 phút luôn. Trong quá trình nướng thì cái bánh nó sẽ nở thêm ha. Mình cũng có thể nướng ở cái nhiệt độ là 120 độ C, nhưng mà thời gian nướng sẽ là 1,5 tiếng nha. Sau 60 phút thì Diễm tắt lò và không mở cửa lò nha. Mình để bánh nguội thật nguội trong lò luôn rồi mình mới lấy ra. Tại vì nếu mình lấy ra liền thì cái bánh nó sẽ bị mềm, nó không có còn giòn nữa. Bây giờ mình đi làm cái kem chanh. Diễm cân ra 100g bơ, thì bơ này là bơ không có muối. Diễm cắt ra thành từng miếng nhỏ nhỏ. Mình sẽ để ở nhiệt độ phòng cho bơ nó mềm bớt nha.
Ở đây Diễm có 2 cái trái chanh vàng thì mình sẽ dùng vỏ của 2 cái trái chanh vàng này nha. Lúc mình bào mình lưu ý là mình chỉ lấy cái vỏ màu vàng ở ngoài thôi, mình không có lấy cái vỏ trắng bên trong. Tại vì cái lớp vỏ trắng nó sẽ làm cho bị đắng đó. Đó, Diễm bào Diễm chỉ lấy cái vỏ màu vàng thôi như vậy. Rồi mình vắt nước á, thì tùy chanh lớn hay là chanh nhỏ thì mình sẽ vắt ra 100ml nước cốt chanh. Thì Diễm vắt cái chanh này khoảng 2,5 trái á, là được 100ml. Mình rây lại nha, để lỡ nó có hột rồi đó. Ở đây Diễm có 4 cái lòng đỏ trứng gà hồi nãy mình tách ra đó, Diễm cho vô trong cái vỏ chanh luôn. Và 150g đường cát mình cũng cho vào luôn. Mình cho nước cốt chanh vào chung. Thì lượng đường mình thấy hơi nhiều, nhưng thực ra tại vì cái nước cốt chanh nhiều quá, đường như vậy nó mới cân bằng được cái độ chua. Nó có cái vị chua ngọt nó ngon. Mình bắt một cái nồi lên bếp thì Diễm đông nước làm sao cho nó đừng có chạm vào cái nồi. Mình sẽ khuấy nha. Rồi mình đặt lên và mình khuấy đều tay. Thì cái này khuấy hơi lâu tí xíu ha. Diễm khuấy là 12 phút á, thì Diễm thấy là cái hỗn hợp kem này nó mới đặt lại. Đó, nước mình để sôi lăn tăn như vậy. Thì lúc đầu á, cái thau của mình nó chưa có nóng, nhưng bắt đầu nó nóng rồi thì mình lấy khăn mình vịn nha. Nếu mà mình thấy hơi nước nó đầm bê lên nhiều quá, nó đầm bê là bốc hơi lên nhiều quá thì mình lấy mình nhắc lên. Đó, thì bây giờ nó đã đặc sệt lại như vậy là được. Thì mình nhắc khỏi bếp ha. Có những công thức á, làm cái kem chanh này thì sử dụng luôn lòng trắng. Thì lúc mà mình khuấy xong thì cái sốt nó sẽ đặc hơn. Còn cái này mình sử dụng lòng đỏ thôi thì cái độ sệt nó vừa đủ như vậy, không có đặc kẹo. Bây giờ mình cho bơ vào thì Diễm chia ra làm khoảng từ 2 tới 3 lần đó. Mình cho vào thì mình khuấy bơ tan rồi mình lại tiếp tục cho tiếp cho tới khi hết lượng bơ. Thì cái sốt này á, lúc mà mình cho bơ xong á, thì nó sẽ loãng. Nhưng mà mình để cho nó nguội rồi mình cất vô trong cái tủ lạnh á, thì nó đặc lại, nó keo rất là ngon. Mình bảo quản cái sốt này khoảng được hơn 1 tuần ha. Mình trét lên bánh mì hoặc là mình làm thêm những cái loại bánh khác, làm nhân của bánh kem cũng rất là ngon. Đó, thì nó loãng như vậy, nhưng lúc mà mình cho vô trong tủ lạnh á, thì nó sẽ đặc. Thì thời gian để trong tủ lạnh nó ít nhất là 4 tiếng nha. Bây giờ Diễm đi làm thêm cái phần kem tươi. Thì Diễm có 300ml kem tươi và 1 muỗng canh đường bột. Mình sẽ dùng máy đánh bông lên ở cái tốc độ cao nha. Thì dưới 300ml này thì Diễm đánh, Diễm thấy khoảng 3,5 phút là cái kem nó bông theo cái độ vừa ý. Tức là mình đánh cho nó bông cứng cứng tí xíu, đừng có mềm. Bánh khi là thật nguội rồi mình lấy ra thì bánh này đạt là cái ngoài nó rất là giòn và ở trong nó sẽ mềm. Nhưng đối với cái dòng này thì ở trong nó không phải thật là mềm nha. Đó, mình gỡ ra rất là dễ gỡ, nó không có bị dính vô cái tờ giấy nhiều đâu. Mình lấy một cái dĩa hoặc là một cái khay đựng bánh đó, mình để bánh lên. Rồi bây giờ mình cho cái kem chanh này nó đã đặc lại. Diễm lưu ý là cái kem chanh này mình không có nên rải nó ra nhiều ha. Mình để từng cục lên rồi mình chỉ rải nhẹ nhẹ ra thôi. Tại vì nó nhiệt độ cao ở ngoài á, nó sẽ làm cho nó tan ra. Thì tan ra thì nếu nóng quá nó bị chảy quá thì không có đẹp. Rồi sau đó mình sẽ cho kem tươi lên nha. Mình rải đều lên. Hết cái dòng bánh thì lượng kem tươi này vừa đủ cho cái bánh này. Và bắt đầu mình trang trí thì mình tùy mình có cái trái cây nào mình trang trí cũng được. Mùa đông thì mình nên trang trí những trái cây có màu đỏ đó. Còn cái bánh này mùa hè thì mình trang trí trái cây nào cũng được, màu vàng. Rồi thêm lá thông đồ vô nè, nhìn cái bánh nó sẽ sinh động hơn. Đơn giản và không có cần phải đòi hỏi nhiều kỹ thuật cũng ra được một chiếc bánh Giáng sinh thật là đẹp, đúng không nè? Rồi bây giờ Diễm cho tuyết rơi lên. Mùa đông là phải có tuyết. Mình cho tí xíu đường bột lên. Mình thấy cái bánh của mình nó sẽ đẹp hơn nhiều lắm. Bánh này mình có thể làm cái cốt bánh và cái kem chanh ngày hôm trước. Rồi hôm sau mình đánh bông kem lên và mình trang trí lúc mà có tiệc. Thì cái bánh này Diễm ăn Diễm thấy nó ngọt. Có cái độ giòn của cái cốt bánh là kem thì nó béo và nó chua. Ông xã Diễm với Victor thì thấy rất là thích. Nhưng theo Diễm thì nó hơi ngọt. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với chiếc bánh này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.